Anh em ơi, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Việt Nam Warpath. Vậy là lại sắp cuối năm rồi đấy. Cuối năm thì lúc nào cũng có sự kiện nỗ lực vươn tới đỉnh cao và các cuộc đua top nảy lửa. Mà mình nghĩ sự kiện này chắc chỉ có các cá voi, các bot nạp tiền mới quan tâm thôi nhỉ? Nhưng mà không sao, hôm nay chúng ta sẽ tập trung vào một chủ đề nóng hơn nhiều. Đó là review chi tiết vị sĩ quan máy bay chiến đấu mới toanh, đang làm mưa làm gió, Dạ Ưng hay còn gọi là Nighthawk. Nghe nói là hệ số sát thương của sĩ quan này có thể lên tới 3.400. Một con số rất là khủng khiếp. Đúng vậy. Với hệ số sát thương đó, anh ta có thể xốc chết bất kỳ ai đang lảng vảng xung quanh và mở ra một meta hoàn toàn mới cho máy bay chiến đấu. Khoan đã, anh em đừng vội tin lời tôi nói phét nhá. Hãy xem thật kỹ video này, đừng có tua nhanh vì tôi sẽ phân tích rất kỹ từng skill, kết hợp với ai, mạnh yếu ra sao. Nhớ xem đến cuối đấy. À mà khoan, thống kê cho thấy 80% anh em xem kênh tôi là xem chùa đấy. Đau lòng thực sự. Bấm ngay cái nút đăng ký và share cho cả clan vào hóng đi chứ. Việc phân tích kỹ lưỡng trước khi dồn tài nguyên vào là cực kỳ quan trọng. Chính xác luôn. Và hôm nay chúng ta sẽ làm rõ xem Dạ Ưng có xứng đáng với từng bức tượng vàng của anh em không. Bắt đầu ngay với thứ làm nên tên tuổi của sĩ quan này nhé. Đó là cơ chế tiến hóa, giống như Dạ Oanh vậy. Cái cơ chế tiến hóa này, về cơ bản, nó là một lời khẳng định đây là sĩ quan hàng top rồi. Trước khi tiến hóa, thì bộ kỹ năng của Dạ Ưng cũng khá là cơ bản. Một chút sát thương 600, tăng 7,5% sát thương và kháng, rồi 18% oanh kích. Nói chung là ổn, nhưng mà chưa có gì đột phá cả. Đúng kiểu nhá hàng thôi, nhưng một khi đã tiến hóa rồi thì câu chuyện nó sang một trang khác hoàn toàn. Cảm giác như từ máy bay cánh quạt lên thẳng máy bay phản lực luôn đấy. Giờ hãy nói về cái động cơ phản lực đó đi. Chúng ta hãy đi sâu vào bộ kỹ năng đã tiến hóa nhé. Bắt đầu lại với skill 1, ưng săn mồi đêm. Hệ số sát thương bây giờ không còn là 600 nữa, mà nhảy vọt lên 900 mỗi 4 giây. Không chỉ vậy, nó còn có thêm hiệu ứng phụ nữa. 25% xác suất làm chậm tốc độ bay của địch đi 25% trong 4 giây. Và còn cái cơ chế khô máu nữa chứ. Nếu sinh lực dưới 75%, hệ số sát thương còn được tăng thêm 15%. Càng đánh càng đau. Đúng vậy. Cái hiệu ứng làm chậm này không chỉ để truy đuổi đâu. Nó là chìa khóa để kích hoạt một cái năng khác mạnh hơn rất nhiều về sau. Ra là vậy. Tiếp đến skill 2, đôi cánh bí mật. Sau khi tiến hóa thì tăng 12,5% cường độ sát thương và 12,5% kháng sát thương. Vừa công vừa thủ. Khá là toàn diện. Nhưng skill 3, thú săn vỗ mùi, mới là cái đáng nói. Nó tăng tới 30% nghênh kích và 30% chống chịu nghênh kích. Nghênh kích? Cái này có phải là sát thương lúc hai bên lao vào nhau không ạ? Chính xác. Nó là hiệu quả trong những giây dạo tranh đầu tiên. Việc tăng cả công lẫn thủ trong cái khoảnh khắc then chốt này giúp Dạ Ưng có khả năng thắng trong pha đấu tay đôi ban đầu, hoặc ít nhất là sống sót qua cái cú sốc sát thương đầu tiên để còn có cơ hội rút lui. Hóa ra là vậy. Tức là không chỉ đam to mà còn khá là trâu bò lúc mới vào trận. Vậy còn skill 4, bão dữ càn quét, đây có phải là thứ tạo nên con số 3.400 không? Đây chính là nó. Kỹ năng này tăng 40% cường hóa kỹ năng tướng. 40%? Một con số rất lớn rồi. Chưa hết đâu. Nếu sinh lực dưới 75%, nó lại được tăng thêm 15% cường hóa kỹ năng nữa. Tổng cộng có thể lên tới 55%. Trời ơi, tức là nó khuếch đại sát thương của cả bản thân và sĩ quan đi cùng lên một cách kinh khủng. Đúng vậy. Và mảnh ghép cuối cùng, thứ hoàn thiện bức tranh sức mạnh này, chính là kỹ năng thức tỉnh, chim ưng chụp mồi. Kỹ năng này giảm 15% kháng sát thương của địch trong 4 giây. Và nếu mục tiêu bị làm chậm, nó giảm thêm 20% nữa. Thấy sự liên kết chưa? Skill 1 có 25% xác suất làm chậm. Nếu dính hiệu ứng đó, skill thức tỉnh sẽ lột đi tổng cộng là 35% giáp của kẻ địch. 35% kháng sát thương. Một hiệu ứng giảm giáp quá khủng khiếp. Nó là một chuỗi hiệu ứng cộng hưởng hoàn hảo. Skill này kích hoạt skill kia tạo ra sức mạnh tăng theo cấp số nhân. Được rồi, vậy là chúng ta đã có đủ các mảnh ghép. Bây giờ, hãy cùng nhau mổ xẻ bài toán 3.400 xem nó đến từ đâu. Để giải bài toán này, chúng ta cần tìm một người đồng đội hoàn hảo cho Dạ Ưng. Và người đó không ai khác, chính là cánh kiếm. Anh em để ý nhé, kỹ năng chủ động của Dạ Ưng gây sát thương mỗi 4 giây. Có một sĩ quan không quân nào khác cũng có cơ chế y hệt như vậy không? Chỉ có một thôi, đó là cánh kiếm, với hệ số 1.100. Chính xác, cánh kiếm. Sự trùng hợp này không thể là ngẫu nhiên được. Đây là gợi ý quá rõ ràng từ nhà phát triển rồi. Dạ Ưng và cánh kiếm là một cặp trời sinh. Một người có hệ số sát thương cơ bản cao,
người kia có bộ khuếch đại sát thương kỹ năng bá đạo. Ok, bắt đầu tính nhẩm nhé. Sát thương gốc của cả hai khi nổ skill cùng lúc. 900 của Dạ Ưng cộng 1.100 của cánh kiếm là 2.000. 2.000 hệ số mỗi 4 giây. Bản thân con số này đã rất mạnh rồi. Nhưng đó mới là khởi đầu thôi. Áp dụng kỹ năng thứ tư của Dạ Ưng vào, tăng 40% cường hóa kỹ năng. 2.000 nhân với 1.4 là 2.800. Và vẫn chưa phải là con số cuối cùng. Đúng vậy. Chúng ta còn điều kiện dưới 75% máu nữa. Khi đó, Dạ Ưng được bốc thêm một loạt hiệu ứng. Tổng mức tăng sát thương lúc này lên tới gần 70%. Vậy là lấy 2.000 sát thương gốc nhân với khoảng 1.7. Kết quả cuối cùng, hơn 3.400 hệ số sát thương tung ra đều đặn mỗi 4 giây. Trời ơi, sát thương nó rộng vãi lúa. Con số 3.400 này nó định nghĩa lại khái niệm sát thương dồn trong không chiến luôn. Nó không phải là sát thương duy trì theo thời gian nữa. Mà là sát thương dồn theo chu kỳ. Cứ 4 giây một lần, nó tưng ra một cú đấm hủy diệt. Không cần may rủi chí mãng gì hết. Bất kỳ mục tiêu nào bị cặp đôi này khóa vào thì đúng là chỉ có nguy cơ bốc hơi trong vài nốt nhạc. Nhưng mà, thường thì mấy cỗ máy sát thương to như này lại rất mỏng manh dễ chết. Nhưng chúng ta đã phân tích ở trên rồi, Dạ Ưng không hẳn là như vậy. Nó có 12,5% kháng sát thương và 30% chống chịu nghênh kích. Nó đủ trâu để sống sót qua loạt tấn công đầu, bị tụt máu xuống dưới 75% một cách an toàn. Và sau đó kích hoạt trạng thái sức mạnh tối đa của mình. Một kịch bản quá hoàn hảo. Ok, tổng hợp lại tất cả những gì chúng ta vừa phân tích. Sát thương khủng, hiệu ứng mạnh, sống sót tốt và một cặp đôi hoàn hảo đã có sẵn. Từ đây có thể đi đến kết luận cuối cùng rồi. Như vậy, với sự xuất hiện của Dạ Ưng, tôi khẳng định meta tiêm kích đã chính thức chuyển sang một hướng mới. Đó là hướng nào? Tiêm kích gây sát thương kỹ năng, skill damage. Một sự thay đổi lớn ấy. Vì trước đây meta tiêm kích gần như là độc tôn của một trường phái thôi. Chuẩn. Trước đây sát thương chủ lực chỉ có một con đường duy nhất. Đó là cặp gây sát thương đòn bắn thường, dựa vào sát thương chí mạng. Điển hình là nài ngựa cộng với hắc sắc. Nhưng bây giờ, người chơi đã có thêm lựa chọn. Điều này làm cho lối chơi không quân đa dạng hơn, giống như bên bộ binh hay xe tăng, vốn là có hai trường phái này song hành từ lâu. Và điều này mở ra một đội hình không quân trong mơ cho các tay to. Các boss chơi 3 tiêm kích. Đội hình bây giờ sẽ đẹp như trong tranh luôn. Thử phác thảo xem nào. 1. Tanker chịu đòn, cáo bạc cộng mũi tên. 2. DPS bắn tay, nài ngựa cộng hắc sắc. Và 3. DPS dồn skill, Dạ Ưng và cánh kiếm. Chính xác. Đây chính là mảnh ghép còn thiếu để tạo nên một đội hình không quân hủy diệt, không có góc chết. Một đội hình quá cân bằng và mạnh mẽ. Nhưng, đó là chuyện của các boss. Còn với anh em nông dân chúng ta, những người chỉ đủ lực nuôi 2 máy bay thì sao? Đây mới là câu hỏi đau đầu. Nên lựa chọn cặp nào làm chủ lực đây? Nên giữ lại cặp bắn tay huyền thoại đã được kiểm chứng, hay là chuyển hướng sang cặp skill mới toanh này? Câu hỏi này thì từ từ, tôi sẽ làm clip so sánh cụ thể cho anh em xem. Một bài toán khó đấy. Như vậy là chúng ta đã phân tích xong. Sắp tới, chúng ta sẽ đón chờ hai vị sĩ quan đều có bộ kỹ năng rất là bá đạo. Rip Current cho hải quân và Dạ Ưng cho máy bay tiêm kích. Tuy nhiên, có một nỗi đau đầu nhẹ. Tài nguyên mà cụ thể là tượng vàng thì có hạn. Đúng thế. Tôi đang phân vân cực độ đây này. Nên dồn tượng cho Dạ Ưng hay là Rip Current đây? Bầu trời hay là biển cả? Hiện tại tượng của tôi chỉ đủ max một con thôi. Theo anh em, tôi nên lên con nào trước? Team bầu trời hay team biển cả? Hãy comment tư vấn giúp tôi với. Tôi lú lắm rồi. Lý thuyết 3.400 thì hay đấy. Nhưng thực tế thì sao? Clip sau sẽ là video test thực tế và so sánh giữa Dạ Ưng kết hợp cùng ai là tốt nhất. Và đặc biệt là màn so găng trực tiếp với các cặp sĩ quan hot nhất meta hiện tại. Anh em nhớ đón xem nhé! Nếu thấy video này hữu ích, đừng quên đấm nát nút like và đăng ký kênh VN Warpath nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!